Bạn nghĩ đây là cây nến order block đúng không? Sai rồi, và 95% trader đều đặt lệnh limit ở đây, và kết quả là sẽ bị stop loss sạch. Lý do nằm ở chi tiết nhỏ này, còn đây mới chính là order block thực sự khiến giá vọt tăng. Chào mừng các bạn đã đến với hệ thống Price Action nâng cao. Trong video hôm nay thì mình sẽ bóc trần sự thật về Smart Money và cách nhận diện order block chuẩn, và quy trình để bạn không bao giờ làm thanh khoản cho thị trường nữa. Và để soi ra chart đa khung thời gian mượt mà nhất thì mình đang dùng trực tiếp tài khoản Zero trên Xnet nhé. Đây là channel Trading Peer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Nếu bạn là người mới đến với Trading Peer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà Trading Peer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Trading Peer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất, hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet. Chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận game của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh Trading Peer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Sự thật là thị trường luôn cần thanh khoản để di chuyển. Để có người mua được khối lượng lớn thì bắt buộc phải có một lượng người bán ở tương ứng với mức giá đó. Và mức giá này thường nằm ngay điểm stop loss của đám đông. Đó không phải là sự thao túng của cá nhân, mà đơn giản đó là hành vi tìm kiếm thanh khoản. Vậy nên đừng bao giờ lao vào tìm điểm mua, điểm bán nếu như bạn không biết mình đang ở đâu. Xem khung thời gian phải đi từ daily xuống H4 rồi mới tìm lý do và điểm vào ở M15 hoặc là M5. Nhưng thế nào là một xu hướng tăng trùng institutional trading? Đầu tiên nó phải có BOS, Bridge Obstructor. Không phải cứ râu nến đâm qua đỉnh cũ là đếm, mà một BOS chất lượng nó phải yêu cầu strong flow, thân nến đóng rõ ràng, body lớn, đi kèm displacement tức là lực đẩy giá mạnh và có volume lớn. Râu nến đâm qua rồi rụt lại đó chỉ là liquidity grab, một cú quét thanh khoản. Và khi giá đâm thủng đáy gần nhất thì ta sẽ có CHOCH. Nhưng chú ý cực kỳ quan trọng rằng không phải CHOCH nào cũng đảo chiều, và rất nhiều CHOCH tạo ra chỉ để lùa trader bán sớm, và thực chất nó vẫn là một cú liquidity quét của dòng tiền lớn. Vậy thì khi đã xác nhận được xu hướng chuẩn thì làm sao để tìm chính xác được dấu chân của dòng tiền? Để giải đáp được điều này thì chúng ta sẽ tiếp tục sang phần thứ hai, giải mã cấu trúc thị trường. Bản đồ duy nhất mà bạn cần chính là cấu trúc thị trường, và đa số mọi người đều thua bởi vì không biết mình đang đứng ở đâu trên bản đồ này. Một xu hướng tăng không chỉ là đỉnh sau cao hơn đỉnh trước một cách cảm tính. Để xác nhận thì nó phải có BOS phá vỡ cấu trúc hợp lệ, tức là thân nến phải đóng trước và dứt khoát hơn cái đỉnh cũ, chứ không phải là chỉ đóng một cái rồi râu nến lại rụt xuống. Râu nến chỉ là sự quét thanh khoản và thân nến mới là câu chuyện thật. Và khi nào thì xu hướng tăng sẽ kết thúc? Đó là khi xuất hiện CHOCH. Khi mà giá đâm thủng cái đáy đã tạo ra cái đỉnh cao nhất gần nhất thì CHOCH là hồi chuông cảnh báo đầu tiên là hãy cẩn thận, phe gấu đã lao vào thị trường. Thường thì để soi ra cấu trúc đa khung thời gian chuẩn nhất thì mình sẽ hay dùng trực tiếp biểu đồ trên nền tảng của Xnet, bởi vì data giá của Xnet sẽ sát với liên ngân hàng nên sẽ không bị nhiễu do dạng split ảo. Tiếp theo là tìm hiểu về order block. Đa số thì mọi người đều hiểu sai về order block. Bạn đã từng đặt lệnh order block rồi bị giá xuyên thủng như một tờ giấy chưa? Nếu bạn đã từng như vậy thì phải xem hết thật kỹ phần nội dung này nhé. Một cách diễn giải phổ biến trong Super Demand là khi tổ chức đẩy giá đi quá nhanh thì dòng tiền lớn sẽ bị kẹt lại. Nhưng chính xác hơn thì order block là vùng mất cân bằng cung cầu cực mạnh sau một nhịp displacement. Để một order block có giá trị giao dịch thì nó bắt buộc phải để lại FVG hay là in play, tức là khoảng trống giá. Sau đó thì thị trường sẽ có xu hướng quay trở lại vùng này để giảm thiểu rủi ro hoặc là tái công bằng thanh khoản, và chúng ta sẽ đặt lệnh ngay quá trình mitigation này. Ở bước này thì việc kê lệnh limit là bắt buộc. Cùng một mức giá nhưng với những tài khoản và những sàn có split lớn khoảng 0,8 bip thì lệnh buy limit của bạn sẽ không bao giờ khớp dù nến đã chạm vùng mua. Sau đó thì giá sẽ bay và bạn sẽ lỡ thuyền. Nhưng đối với tài khoản Zero của Xnet với split gần như là bằng không thì lệnh sẽ khớp một cách rất là mượt mà. Vậy nên nếu như các bạn muốn đánh scalping và muốn có một tài khoản trade mượt mà như mình với split gần như bằng không thì hãy mở tài khoản Zero của Xnet nhé. Link đăng ký tài khoản chính chủ của Xnet mình có ghi ở phần bình luận video và phần mô tả của video này, các bạn có thể xem và tham khảo nhé. Chắc đến đây thì các bạn đã hiểu rõ bản chất của từng loại rồi, và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để ráp chúng nó thành một cỗ máy kiếm tiền. Đoạn này sẽ thiên về phân tích kỹ thuật cho nên có thể là sẽ khó hiểu, các bạn hãy tập trung nhé. Mình sẽ phân tích từng bước một chậm rãi cụ thể. Bước đầu tiên chính là xác định được xu hướng bằng BOS hoặc là CHOCH trên khung lớn. Xu hướng tăng thì chỉ canh buy, và ngược lại nếu như xu hướng giảm thì chúng ta chỉ tuyệt đối canh sell. Bạn chỉ cần nhớ đúng nguyên tắc này, BOS là sự tiếp diễn, còn CHOCH chính là dấu hiệu của sự đảo chiều. Hãy nhìn vào nhịp sóng này, nếu như giá đang trong đà tăng và lùi lại một chút rồi dùng lực đẩy đâm mạnh xuyên qua đỉnh cũ thì đi kèm với thân nến đóng cửa dứt khoát thì đó chính là BOS.
Cấu trúc tăng được xác nhận tiếp diễn và lượt mua vẫn rất là khỏe. Việc của bạn là chỉ canh buy và tuyệt đối không chặn đầu xe lửa nhé. Kịch bản tiếp theo là giá đang phút lên và tạo đỉnh cao nhất, rồi đột ngột xả mạnh xuống. Cây nến xả này đâm thủng luôn cái đáy gần nhất và tạo ra đỉnh sau đó, thì đó chính là CHOCH. CHOCH là tiếng còi báo động đầu tiên cho ta thấy được là phe mua đã cạn kiệt và dòng tiền của phe bán chính thức nhập cuộc. Cấu trúc đã bị bẻ gãy và ngay khoảnh khắc CHOCH xuất hiện thì bạn phải lập tức xóa bỏ ngay kịch bản buy và bắt đầu tìm kiếm cơ hội sell. Xác định sai hai tín hiệu này thì bạn đang đặt lệnh limit thẳng vào đầu một chiếc xe lưu đang lao tới. Bước tiếp theo là đợi giá hồi về vùng giá trị, sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục zoom xuống cung nhỏ hơn để tìm sự đồng pha cấu trúc. Bước thứ ba là chúng ta sẽ bắt đầu tìm khối order block hợp lệ và có imbalance mạnh mẽ, tạo ra phá vỡ và đặc biệt là chưa từng bị giá quay về chạm lần nào. Khi mà các bạn đã xác định đầy đủ thông tin rồi thì lúc này chúng ta có thể tiến hành đặt lệnh limit ngay tại viền của order block. Stop loss an toàn thì chúng ta có thể đặt phía sau râu nến của order block và cộng thêm khoảng tầm vài bit để trừ house bit, và take profit thì chúng ta sẽ kéo về đỉnh hoặc là đáy cũ theo cấu trúc. Và chia sẻ thật sự với các bạn rằng phương pháp đánh bằng limit order và order block này cực kỳ nhạy cảm với Shopbit. Đặt đúng điểm mà Shopbit cao thì lệnh không khớp hoặc là dính SL on. Đó là lý do khiến mình bắt buộc phải sử dụng tài khoản Zero của Xnet để trade quỹ hoặc là trade cá nhân, bởi vì Shopbit của các cặp tiền chính của nó sẽ gần như là bằng không. Nếu như các bạn muốn set up môi trường giao dịch chuẩn như mình đang làm thì các bạn có thể tham khảo link mở tài khoản mình để ở dưới bình luận ghim và mô tả của video này nhé. Setup lý thuyết thì hoàn hảo, nhưng thực chiến thì thị trường không phải là bức tranh màu hồng. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau thử test tư duy và kiểm tra là kiến thức mà các bạn đã học được trong video ngày hôm nay nhé. Bây giờ mình sẽ thực hiện back test. Theo các bạn thì với biểu đồ giá như thế này thì các bạn sẽ đặt lệnh buy hay lệnh sell và phân tích như thế nào? Kết quả ở đây sẽ là một lệnh buy. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu phân tích nhé. Nhìn vào đoạn đầu tiên của biểu đồ thì các bạn có thể thấy ngay một vùng CHOCH. Đây là dấu hiệu đảo chiều đầu tiên. Nhịp giá này đâm thủng và đã đóng vượt qua đỉnh nhỏ nhất của cấu trúc giảm trước đó. Đây là sự phá vỡ đầu tiên, chính là tín hiệu CHOCH, báo hiệu là phe mua đã bước vào thị trường và bắt đầu giành được quyền kiểm soát. Sau khi có tín hiệu CHOCH thì giá không tăng mãi mà nó đã có một nhịp điều chỉnh giảm xuống pullback về, đã tạo ra thêm một đáy nữa và sâu hơn đáy trước rất là nhiều. Ở đây thì chúng ta sẽ có thêm một vùng order block và vùng demand OB. Cây nến đỏ cuối cùng ở tận đáy là nơi có râu nến chân dài nhất. Đó là một cây bullish order block có gốc rễ giá trị rất là cao. Khi mà mình xác định được đây là một vùng OB tiềm năng thì chúng ta có thể đặt luôn một lệnh limit tại điểm này để tránh bỏ lỡ cơ hội nếu như mà trường hợp giá đi luôn. Các bạn có thể đặt ngay một lệnh buy limit ngay chỗ vùng OB. Sau đó thì chúng ta sẽ đặt SL ở dưới chân nến. Và lưu ý rằng các bạn nên đặt cách ra khoảng tầm 2 đến 3 giá nữa để trừ cái khoảng split nhé. Còn về TP1 thì mình sẽ đặt ngay tại vùng CHOCH cũ. Bây giờ thì mình sẽ mở back test để các bạn theo dõi được quá trình giá chạy nhé. Đôi khi chúng ta không cần phải có những chỉ báo kỹ thuật cường rà mà chỉ cần kiên nhẫn đợi đúng kịch bản, giá quét thanh khoản, giá phá vỡ cấu trúc và vòng về đón lệnh tại order block. Và lệnh buy mình hay nói vui là chuẩn sách giáo khoa này chính là minh chứng rõ ràng nhất cho câu nói chờ đợi là hạnh phúc. Thị trường thì sẽ luôn lặp lại những mô hình này. Quan trọng là anh em có rèn luyện đủ để nhận ra dấu chân của smart money hay không. Đừng để tâm lý sợ bỏ lỡ cơ hội bóp nghẹt lý trí của chúng ta, xúi giục chúng ta vào lệnh khi mà cấu trúc chưa kịp định hình. Một hệ thống giao dịch thực chiến sắc bén không đo đếm bằng việc ngày nào cũng phải có mặt trên thị trường, mà sức mạnh thực sự sẽ nằm ở việc kỷ luật và kiên nhẫn, dám khiêu hãnh đứng ngồi khi mà quan sát sóng nhiễu và tự tin bóp cò, không do dự khi mà mọi mảnh ghép set bốc đã hội tụ đủ. Lệnh thắng vừa rồi không chỉ đơn thuần là một lợi nhuận cộng vào tài khoản, và quan trọng hơn hết, nó là liều thuốc củng cố niềm tin tuyệt đối vào bộ quy tắc giao dịch mà chúng ta đang gò giũa mỗi ngày. Thua lỗ chính là một phần chi phí trong kinh doanh, nhưng chiến thắng phải là một chiến thắng trọn vẹn, tuân thủ đúng kịch bản đã vạch sẵn và để cho xác suất làm nốt việc còn lại của nó. Mọi công thức trên giấy sẽ trở thành giấy lộn nếu như chúng ta mắc phải 3 sai lầm này. Thứ nhất là tham lam bắt dao rơi, đánh ngược cấu trúc cung lớn. Thứ hai là chọn order block không có imbalance, đó chỉ là một cây nến vô giá trị. Và thứ ba, quan trọng nhất là kéo volume bừa bãi. Hãy cam kết với bản thân rằng rủi ro chỉ tối đa từ 1 đến 2% cho mỗi setup. Price action nâng cao và kết hợp với market structure và order block. Quy trình cụ thể sẽ là chết xu hướng cung lớn, tìm order block kèm với imbalance ở khung nhỏ và đặt limiter ở mitigation. Nếu như bạn chưa có tài khoản tới Shopbit để thực hành phương pháp này thì hãy bấm vào link đăng ký Xnet mình ghi ở bên dưới nhé. Các bạn có thể mở một tài khoản demo để luyện tập trước cho nhuần nhuyễn. Và nếu như bạn muốn mình phân tích một cặp tiền trực tiếp bằng phương pháp này trong video tiếp theo thì hãy comment ở bên dưới nhé.
Chúng ta vừa đi qua một hành trình khá dài trong video ngày hôm nay, từ việc nhìn thấu bức tranh toàn cảnh qua cấu trúc thị trường cho đến việc dò tìm những mảnh ghép nhỏ nhất của dòng tiền lớn qua order block và imbalance. Nếu như bạn để ý thì tất cả các khái niệm price action nâng cao này thực chất không sinh ra để giúp chúng ta dự đoán tương lai. Không một ai trên đời này có thể biết chắc chắn được 100% là ngọn nến tiếp theo sẽ là xanh hay là đỏ, thị trường tiếp theo sẽ tăng hay là giảm. Hệ thống chúng ta vừa xây dựng, bản chất của nó là nghệ thuật sự chờ đợi. Bạn kiên nhẫn chờ giá xác nhận xu hướng bằng một cú BOS rõ ràng. Bạn nhẫn nại đợi thị trường quay về và lấp đầy mọi sự cân bằng qua quá trình mitigation. Đừng quên lý thuyết chỉ mãi là lý thuyết nếu như chúng ta không thực hành. Hãy thử mở một tài khoản Zero trên Xnet qua đường link mình ghim bên dưới bình luận để tự tay trải nghiệm một lệnh limit, nhìn cách nó khớp mượt mà và Smith gần như bằng không. Nếu như các bạn chưa có đủ kinh nghiệm để trade thì chúng ta nên mở một tài khoản demo để chúng ta có thể học hỏi thị trường trước khi mà vào trade thực tế nhé. Cảm ơn các bạn đã ngồi cùng mình đến những giây phút cuối cùng này. Xin chào và chúc các bạn có một tuần giao dịch thật là thành công. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video sắp tới của mình nhé.